Một thành phố bị đại dương nuốt chửng, đó là số phận của Lyon City, một nền văn minh cổ đại đã biến mất dưới những con sóng. Hãy chứng kiến vẻ đẹp kỳ lạ của những tàn tích dưới nước này và tìm hiểu về những thế lực dẫn đến sự sụp đổ của nó. Lyon City, giấc mơ dưới mặt nước. Có những nơi trên thế giới không còn tồn tại trên bản đồ, nhưng vẫn sống mãi trong ký ức của đất, của nước và của những câu chuyện thì thầm từ lòng sâu. Lyon City, hay Sư Thành, là một trong những nơi như thế. Từ xa xưa, nơi này từng là trung tâm rực rỡ của văn hóa, thương mại và kiến trúc dưới thời nhà Đường. Một thành phố tráng lệ với những cánh cổng đá chạm trổ hình sư tử, những mái vòm cong vút uốn theo thuật phong thủy cổ truyền. Người ta gọi nơi đây là thành phố của sư tử, không chỉ vì tên gọi mà bởi tinh thần oai hùng và thịnh vượng từng ngự trị trong từng phiến đá, từng con phố uốn quanh. Nhưng rồi, Lyon City biến mất, không phải trong một đêm mà trong một quyết định. Năm 1959, để xây dựng hồ chứa nước phục vụ nhà máy thủy điện, người ta nhấn chìm toàn bộ vùng đất này. Một nền văn minh bị dìm xuống đáy nước, như thể lịch sử bị ép buộc phải quên đi chính mình. Tuy nhiên, có những người không tin rằng Lyon City chỉ đơn giản là nạn nhân của con người. Những lý thuyết khác bắt đầu nổi lên, rằng thành phố đã từng hứng chịu những đợt động đất dữ dội, những cơn lũ thần bí, hay mực nước biển dâng lên bất thường, như thể thiên nhiên đã gửi lời cảnh báo từ một kỷ nguyên đã mất. Một số truyền thuyết thậm chí cho rằng có điều gì đó dưới đáy hồ, không muốn bị đánh thức. Ngày nay, khi chúng ta phóng tầm mắt qua mặt nước xanh thẳm của hồ Thanh Đảo, nơi tưởng chừng chỉ là mặt gương tĩnh lặng, không ai ngờ rằng bên dưới ấy là cả một thế giới bị phong ấn. Ánh sáng mặt trời không thể chạm đến những mái nhà cổ, không thể làm bừng sáng những lối đi bằng đá từng dẫn lối cho bao thế hệ người xưa. Chỉ có làn nước, sâu đến 40 mét, là nhân chứng câm lặng cho những gì còn sót lại. Một cái nhìn thoáng qua, vào quá khứ. Một khoảnh khắc khi tia sáng từ ngọn đèn thợ lặn lướt qua bức tường đá phủ đầy phù điêu, và người ta bỗng thấy mình không chỉ đang nhìn vào một tàn tích, mà là một nền văn minh vẫn đang thì thầm, chờ được kể lại, chờ được nhớ đến. Và giờ đây, bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta sẽ cùng lặn xuống làn nước ấy, để khám phá, để chạm tay vào quá khứ, và để đánh thức giấc mơ bị lãng quên mang tên Lyon City. Thành phố sư tử trỗi dậy từ đáy hồ. Sau nhiều thập kỷ bị quên lãng dưới làn nước xanh lạnh của hồ Thanh Đảo, Lyon City, thành phố sư tử bất ngờ trở lại ánh sáng vào năm 2001, khi một nhóm thợ lặn và các nhà nghiên cứu khảo cổ Trung Quốc tình cờ phát hiện ra những cánh cổng đá nguyên vẹn, những mái đình cổ kính và cả hệ thống đường phố uốn lượn như mê cung, tất cả vẫn nằm đó, bất động nhưng không hề mất đi linh hồn. Đó không chỉ là một thành phố chìm, mà là một kho tàng lịch sử gần như nguyên vẹn. Trong làn nước âm u, từng viên gạch, từng ký tự khắc trên đá vẫn tồn tại như thể thời gian đã quên đi cách để làm phai mờ chúng. Một số nhà sử học gọi đây là Atlantis của phương Đông, không phải vì sự thần thoại hóa, mà bởi chính sự kỳ diệu có thật của nó. Những cảnh quay bằng máy bay không người lái từ trên cao cho chúng ta một cái nhìn toàn cảnh về hồ nước khổng lồ, như một tấm gương khổng lồ che giấu điều kỳ bí bên dưới. Và rồi, khi máy quay lặn sâu xuống đáy hồ, bóng dáng Lyon City hiện ra, lặng lẽ và hùng vĩ. Ánh đèn chiếu qua làn nước, rọi sáng những bức tường đá được chạm khắc tỉ mỉ, rồng, sư tử, những họa tiết hoa văn đặc trưng của văn hóa Hán cổ. Càng đi sâu, người ta càng không khỏi thán phục, một thành phố ẩn giấu gần như nguyên vẹn suốt hơn nửa thế kỷ dưới nước, điều mà rất ít di tích cổ trên thế giới có thể đạt được. Nhưng cũng chính vì thế, việc khám phá và bảo tồn nơi này là một thách thức khổng lồ. Ở độ sâu hơn 40 mét, áp suất nước không hề nhỏ. Các công trình được xây dựng bằng đá vôi, một loại vật liệu vốn đã mỏng manh, lại càng dễ bị ăn mòn bởi dòng chảy và sinh vật biển. Mỗi bước tiếp cận phải thật chính xác, mỗi lần quay phim, khảo sát hay thậm chí chỉ là ánh sáng chiếu vào cũng cần được tính toán kỹ lưỡng để không làm tổn hại di tích. Ngoài ra, nhiệt độ thấp, dòng nước đục và địa hình phức tạp khiến cho việc tiếp cận Lyon City không phải dành cho những cuộc lặn thông thường. Mỗi chuyến đi xuống đáy hồ giống như một cuộc hành trình bước vào cõi mộng, vừa kỳ ảo, vừa rình rập nguy hiểm. Thế nhưng, chính những thách thức đó lại khiến Lyon City trở nên đáng trân quý hơn bao giờ hết. Bởi không chỉ là một thành phố bị chôn vùi, nó là ký ức của cả một thời đại, là lời thì thầm của quá khứ, đang chờ đợi chúng ta lắng nghe. Và trong khoảnh khắc máy quay chạm đến cánh cổng đá phủ đầy phù điêu ấy, bạn sẽ nhận ra, đây không chỉ là tàn tích, mà là linh hồn của một nền văn minh, vừa bị quên lãng, vừa bất tử. Manh mối từ bóng tối sâu thẳm. Khi ánh sáng đầu tiên từ đèn thợ lặn chiếu lên bức tường đá của Lyon City, người ta đã không chỉ nhìn thấy đá và phù điêu. Họ đã nhìn thấy những mảnh vụn thời gian, những manh mối mờ ảo hé lộ một nền văn minh từng tồn tại, rực rỡ và tinh vi đến mức khiến các nhà khảo cổ hiện đại phải sững sờ. Đồ gốm vỡ, những chiếc bình nhỏ xíu với họa tiết rồng mây lượn quanh thân, được tìm thấy dưới lớp bùn tích tụ hàng chục năm. Chúng không chỉ là vật dụng sinh hoạt,
mà là một dạng ngôn ngữ bằng hình, truyền tải thẩm mỹ, niềm tin, thậm chí là cấu trúc xã hội của cư dân từng sống nơi đây. Những mảnh gốm có men lam, sắc men vẫn còn ánh lên trong nước lạnh, cho thấy kỹ thuật nung và chế tác tinh xảo, vượt xa thời đại mà chúng từng tồn tại. Tiếp đó là những công cụ bằng sắt, đồng, được rèn đúc cẩn thận, dấu hiệu của một nền sản xuất thủ công phát triển. Nhưng điều khiến các nhà nghiên cứu bối rối chính là sự hiện diện của những khớp nối cơ học trong kết cấu nhà cổ. Như thể nơi đây đã từng biết đến kỹ thuật xây dựng chống động đất từ hơn một thiên niên kỷ trước. Các khối đá được xếp khít đến mức nước gần như không thể len qua, cho thấy sự hiểu biết sâu sắc về vật liệu và độ bền, điều mà chỉ có những xã hội có tổ chức mới thực hiện được. Hệ thống cống thoát nước, đường phố lát đá, khu hành chính và nơi thờ tự tách biệt rõ ràng. Tất cả cho thấy một trật tự xã hội đã được định hình chặt chẽ, nơi quyền lực, tín ngưỡng và đời sống cộng đồng cùng tồn tại như một thể thống nhất. Thậm chí có những phát hiện gây chấn động, tấm bia đá khắc tên các quan lại, học giả và thầy cúng, cho thấy vai trò tôn giáo và học thuật từng rất được coi trọng. Trong lòng đá, những cái tên xưa cũ dường như vẫn còn vọng lại. Ai là người xây dựng Lyon City? Ai là người đã cai quản nó? Và vì sao một nền văn minh như thế lại chấp nhận bị lãng quên? Không có lời giải đáp tuyệt đối, chỉ có những câu hỏi dấy lên từ sâu thẳm, như tiếng gọi của quá khứ vọng về trong từng bọt nước. Lyon City vẫn còn đó, không chỉ như một di tích, mà như một cuốn sách đang khép lại giữa chừng, để lại người đọc với hàng trăm giả thuyết và một cảm giác day dứt. Phải chăng đây chỉ là một phần nhỏ trong mạng lưới các thành phố cổ bị chôn vùi? Phải chăng quá khứ của nhân loại ẩn chứa nhiều điều hơn chúng ta từng tưởng? Càng khám phá, càng nhiều câu hỏi được mở ra. Và chính điều đó đã khiến Lyon City trở thành một trong những bí ẩn hấp dẫn nhất của phương Đông, một nền văn minh đã mất, nhưng chưa bao giờ ngừng kể chuyện. Giữ lại tiếng thì thầm của quá khứ. Dưới làn nước sâu thẳm của hồ Thanh Đảo, Lyon City vẫn nằm đó, lặng lẽ, cổ kính và kiêu hãnh, như một linh hồn bất tử. Nhưng lần này, quá khứ không còn bị bỏ quên. Một hành trình mới đang bắt đầu, nơi con người và công nghệ cùng bắt tay để cứu lấy những điều thiêng liêng còn sót lại trong lòng nước. Từ những thợ lặn giàu kinh nghiệm cho đến các nhà khảo cổ học trẻ tuổi, những nhóm nghiên cứu đến từ khắp nơi trên thế giới đang đổ về đây. Mục tiêu không chỉ là khám phá, mà là gìn giữ, để những mái ngói phủ rêu, những phù điêu sư tử oai phong, những hành lang đá từng vang tiếng bước chân, không biến mất một lần nữa trong câm lặng. Nhờ công nghệ hiện đại, những cánh tay máy dưới nước điều khiển từ xa, ROV, máy quét 3D dưới nước, và kỹ thuật ánh xạ địa tầng số đang giúp tái tạo lại từng phần của thành phố, từ các cung điện bị sụp đổ cho đến đường phố chìm trong bùn. Mỗi mảnh vỡ được phát hiện không chỉ là một phát hiện khảo cổ, mà là một lời thì thầm từ quá khứ, rằng ở đây từng có cuộc sống, từng có hy vọng, từng có con người. Tương lai của Lyon City không nằm trong việc đánh thức nó lên khỏi mặt nước, mà nằm ở việc kể lại câu chuyện ấy cho thế giới, không để thời gian làm phai mờ ký ức. Các nhà khoa học đang phát triển mô hình ảo của toàn bộ thành phố, để bất kỳ ai, từ học sinh nhỏ tuổi đến nhà nghiên cứu, đều có thể bước vào Lyon City, qua màn hình, qua kính thực tế ảo, và cảm nhận được nhịp thở của một nền văn minh đã mất. Nhưng để làm được điều đó, chúng ta cần nhiều hơn công nghệ, chúng ta cần ý chí gìn giữ. Trong một thế giới đang thay đổi từng ngày, nơi nhiều giá trị cổ xưa đang bị cuốn trôi bởi làn sóng hiện đại, Lyon City là một lời nhắc nhở, lịch sử không nằm sau lưng ta, mà sống cùng ta, trong đá, trong nước, trong ký ức tập thể của nhân loại. Tương lai của Lyon City không thuộc riêng về các nhà khảo cổ hay nhà nước. Nó thuộc về tất cả những ai còn biết lắng nghe tiếng nói của thời gian. Những ai không xem quá khứ là điều cũ kỹ, mà là một ngọn lửa thiêng đang chờ được giữ gìn. Bạn người đang lắng nghe câu chuyện này cũng có thể là một phần của hành trình đó. Hãy tìm hiểu về khảo cổ học dưới nước, về công nghệ phục dựng di sản và về những thành phố đã mất vẫn đang nằm yên dưới chân sóng. Bởi mỗi sự quan tâm của bạn là một bước nhỏ đưa Lyon City trở lại, không phải để tồn tại trong hiện tại, mà để sống mãi trong ký ức của tương lai. Đánh thức ký ức ngủ quên. Khi những hình ảnh cuối cùng của Lyon City mờ dần dưới làn nước xanh thẫm, có lẽ trong lòng bạn cũng dấy lên một cảm giác khó tả, như thể đã vừa đi lạc vào một giấc mơ từ quá khứ. Nhưng đây không chỉ là một giấc mơ, Lyon City là có thật, và nó đang chờ được lắng nghe, được kể lại và được bảo vệ. Bạn không cần phải là nhà khảo cổ để góp phần giữ gìn nền văn minh này. Bạn có thể bắt đầu bằng một chuyến viếng thăm đến những bảo tàng đang trưng bày các hiện vật được trục vớt từ đáy hồ, nơi những mảnh gốm, công cụ và phù điêu cổ đang thì thầm câu chuyện hàng nghìn năm về trước. Mỗi hiện vật ở đó không chỉ là món đồ cổ, mà là mảnh ghép của một ký ức tập thể đã từng bị quên lãng. Nếu không thể đến tận nơi, hãy tiếp tục đọc, học và tìm hiểu. Có rất nhiều tài liệu quý giá, các công trình nghiên cứu và những tài liệu khảo cổ đang được mở rộng ra công chúng. Hãy khám phá các nguồn mà chúng tôi đính kèm trong phần mô tả bên dưới
để tự mình vén bức màn sương mù bao phủ thành phố Sư Tử. Và quan trọng hơn hết, hãy chia sẻ câu chuyện này. Hãy gửi video này đến bạn bè, gia đình, những người có cùng đam mê lịch sử và bí ẩn cổ đại. Bởi chỉ khi đủ nhiều người cùng nhìn về quá khứ, ta mới có thể giữ lại được ánh sáng le lói từ những nền văn minh đã mất. Lyon City không nên chỉ sống dưới mặt nước, nó xứng đáng được sống trong ý thức của mỗi chúng ta, như một lời nhắc rằng con người đã từng vĩ đại, đã từng tinh tế và đã từng biết tạo nên những điều kỳ diệu, ngay cả khi tất cả chỉ còn lại là đá, nước và ký ức. Hành trình chưa kết thúc, nó chỉ mới bắt đầu, cùng với bạn. Nếu bạn cảm thấy trái tim mình vừa chạm vào một bí ẩn cổ xưa, nếu những tàn tích dưới đáy nước kia khiến bạn muốn biết nhiều hơn, hiểu sâu hơn về những nền văn minh đã mất, thì đừng để hành trình dừng lại tại đây. Hãy nhấn đăng ký kênh TV Quang Thanh để cùng chúng tôi tiếp tục khám phá những bí ẩn đang ngủ yên trong lòng đất, dưới đáy đại dương và giữa những trang sách đã ố vàng bởi thời gian. Mỗi lượt đăng ký của bạn là một bước đi về phía quá khứ, là một chiếc đèn được thắp lên giữa mê cung của lịch sử, là một cam kết rằng chúng ta sẽ không để những câu chuyện vĩ đại bị lãng quên. Và đừng quên bật chuông thông báo, vì những video tiếp theo sẽ đưa bạn đến những thành phố bị chôn vùi, những đền đài bị nuốt chửng và những bí mật mà thời gian cố giấu kín. Khám phá, kết nối, gìn giữ, chúng ta và bạn sẽ cùng nhau viết tiếp câu chuyện ấy.